Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục dùng thuốc nên biết trên website mạng y tế.vn. Một số bệnh da hay gặp trong mùa hè và thuốc trị. Vào mùa hè thời tiết thường oi nóng, độ ẩm cao tạo điều kiện thuận lợi cho một số bệnh ngoài da phát triển. Bệnh ngoài da ít gây nguy hiểm tính mạng, nhưng thường có biểu hiện ngứa, lở loét trên da, ảnh hưởng sức khỏe thể chất và tinh thần người bệnh. 1. Bệnh viêm da, viêm nang lông do vi khuẩn. Thường gặp là các viêm da do tụ cầu, liên cầu như viêm nang lông, bệnh chốc, nhọt, vân vân. Bệnh biểu hiện là các mụn mủ, kích thước vài mm đến vài cm. Xung quanh có quầng da đỏ, đau nhức và có thể có biểu hiện toàn thân như sốt tùy mức độ nặng nhẹ của bệnh. Điều trị với các trường hợp nhẹ thường chỉ cần dùng thuốc bôi tại chỗ như dung dịch màu sát khuẩn, Castellani, Milion, mỡ kháng sinh như Fusidin, Bactroban, Fusidic acid, vân vân. Trường hợp nặng có thể phải dùng kháng sinh đường uống. Các loại kháng sinh hay sử dụng là nhóm cephalosporin thế hệ Y, 2, oxacillin, cloxacillin, vân vân. Viêm da dị ứng. 2. Bệnh tuyến mồ hôi. Mùa hè nắng nóng, mồ hôi ra nhiều dễ dẫn tới tình trạng viêm tuyến mồ hôi. Đặc biệt ở trẻ nhỏ với các biểu hiện mụn nước, sẩn li ti, đỏ da ở vùng có nhiều tuyến mồ hôi như lưng, ngực, trán, cổ. Người bệnh thường ngứa nhiều, nhất là khi trời nóng, ra mồ hôi. Điều trị viêm tuyến mồ hôi, có thể dùng hồ nước bôi ngày 2 đến 3 lần. Kem có chất kháng khuẩn và corticoid nhẹ, như Fusidin H bôi ngày 1 đến 2 lần. Tắm cho trẻ bằng các dung dịch tắm dành cho em bé, như Lactacid, Cetaphil, vân vân. Mặc đồ mát, thoáng, dễ thấm mồ hôi bằng vải cotton giúp da khô thoáng. 3. Nhiễm nấm ở da. Da thường dễ bị nhiễm một số dạng nấm sợi, nhất là khi da mồ hôi nhiều, mặc đồ ẩm ướt. Nhiễm nấm da thường gặp là bệnh lang ben, nấm kẽ chân, nấm bẹn. Bệnh lang ben thường gây ra bởi nấm loài Malassezia furfur, với tổn thương da là các đám da thay đổi màu sắc trắng, hồng, nâu, vân vân. Trên có vảy nhỏ mịn ở rải rác trên mặt, cổ, lưng, ngực, cánh tay và ngứa nhiều khi ra mồ hôi. Nấm kẽ chân hay gặp khi trời mưa, chân tiếp xúc với nước nhiều, kẽ chân đỏ, trượt, chảy nước, rất ngứa. Nấm bẹn thường tổn thương là các đám đỏ da, sẩn, ngoài bờ có mụn nước nhỏ, xếp hình vòng cung, ngứa nhiều. Điều trị nấm sử dụng thuốc toàn thân và thuốc bôi tại chỗ. Thuốc chống nấm thường uống có các loại như itraconazole, ketoconazole, fluconazole, riboflavin, vân vân. Thuốc bôi có các loại như ketoconazole, terbinafine, miconazole, vân vân. 4. Viêm da dị ứng. Về mùa hè thường gặp các tình trạng viêm da tiếp xúc kích ứng do côn trùng hoặc viêm da dị ứng do côn trùng đốt. Khi bị viêm da do tiếp xúc với côn trùng, da thường bị đỏ lên, ngứa, sau đó có thể xuất hiện một số mụn nước, mụn mủ nhỏ tại vùng da tiếp xúc. Điều trị viêm da tiếp xúc do côn trùng, thường dùng các loại kem kết hợp corticoid và kháng sinh như Fusidin H, Flucicot. Khi bị côn trùng đốt, da sẽ đỏ, sưng phù và ngứa nhiều. Điều trị dùng thuốc kem, mỡ corticoid nhẹ và vừa như hydrocortisone, beta-methason. Ngoài các dạng viêm da ở trên, còn gặp viêm da dị ứng thực vật ánh sáng. Nguyên nhân do tiếp xúc với một số loài thực vật, sau đó phơi nhiễm với ánh nắng, tạo thành phản ứng da với biểu hiện đầu tiên có thể hơi đỏ, ngứa sau khi tiếp xúc với cây cỏ, sau đó da trở nên sẫm màu và sạm da. Điều trị ở giai đoạn đầu thường dùng thuốc làm dịu da, mát da và kem corticoid nhẹ, sau đó kết hợp kem chống nắng. 5. Viêm da do virus. Một số bệnh da có nguyên nhân do virus như virus varicella zoster gây bệnh thủy đậu, zona, virus herpes gây bệnh herpes, enterovirus 71 và coxsackie virus A16 gây bệnh tay chân miệng. Tổn thương thủy đậu là các mụn nước đơn độc, lõm giữa, rải rác toàn thân. Bệnh zona thường biểu hiện là chùm mụn nước mọc trên nền da đỏ, phân bố theo đường đi của các dây thần kinh ngoại biên, kèm theo đau nhức nhiều. Điều trị thủy đậu và zona thường dùng các dung dịch thuốc máu như Castellani, Milion bôi tổn thương mụn nước.
Có thể sử dụng kem ức chế virus như acyclovir bôi trong giai đoạn sớm. Điều trị toàn thân các bệnh da do virus có thể dùng thuốc kháng virus như acyclovir, valacyclovir, famciclovir, vân vân. Sử dụng thuốc hạ sốt giảm đau nếu người bệnh có sốt và đau nhức nhiều. 6. Bệnh da do ánh nắng. Một số bệnh da có nguyên nhân do ánh nắng hoặc nặng lên khi đi ra nắng. Các bệnh da nhạy cảm ánh sáng như bệnh lupus ban đỏ hệ thống, lupus ban đỏ bán cấp và lupus ban đỏ dạng đĩa đều nặng lên vào mùa hè. Bệnh porphyrin da và pellagra cũng tổn thương nặng hơn về mùa nắng. Một số bệnh gây ra do phơi nhiễm nhiều với ánh sáng mặt trời, như bệnh sẩn ngứa đa dạng do ánh sáng, viêm da ánh sáng, khô da sắc tố đều nặng hơn trong mùa hè và tổn thương da thường xuất hiện ở các vùng da hở. Điều trị các bệnh này rất phức tạp, nhưng nguyên tắc quan trọng là tránh nắng chủ động, như đội mũ rộng vành, đeo khẩu trang, kính râm, mặc đồ dài, kín, hoặc tránh nắng bằng các loại kem chống nắng có SPF từ 30 trở lên. Ngoài ra, tùy cơ chế từng bệnh mà dùng các loại thuốc toàn thân phù hợp. Tiến sĩ, bác sĩ Vũ Tuấn Anh. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.